Quý vị thân mến, giữa những đêm dài nằm nghe tiếng thở của cuộc đời, hẳn ai trong chúng ta cũng từng tự hỏi, vì sao có người làm lụng cả đời vẫn chẳng dư, còn có người điềm nhiên qua ngày tháng mà vẫn đủ. Đó không chỉ là câu chuyện của tiền bạc, mà là câu chuyện của nhận thức, của nếp nghĩ, của cách một con người đối diện với cuộc sống. Thật lạ, nhiều người cả đời đuổi theo đồng tiền, nhưng càng đuổi theo, đôi chân lại càng kiệt sức. Trong khi đó, một số người khác chẳng ồn ào, chẳng phô trương, lại giữ được cả bình an lẫn tài sản. Cổ nhân xưa có câu, không phải giàu khi có nhiều, mà giàu khi biết giữ phần của mình. Nghe đơn giản nhưng để thấu suốt được lời ấy, có khi đi hết cả đời người vẫn là chưa đủ. Có những tháng lương vừa đến đã vội rời đi nhẹ như gió thoảng. Có những ước mơ chưa kịp chạm tay vào, đã phải gác lại phía sau chỉ vì hai chữ thiếu tiền. Có những gánh nặng của gia đình, con cái và sức khỏe khiến ta chợt hiểu ra một lẽ đời, kiếm được tiền không khó. Cái khó là giữ được sự bình yên trong lòng khi đồng tiền đi qua tay mình. Nhiều người không nghèo vì thiếu hụt thu nhập, mà nghèo vì thiếu đi một nền tảng để giữ gìn. Ngày xưa ở Giang Bắc có một người buôn lụa tên Hạo Phong. Ông không phải người giàu có bậc nhất vùng, nhưng chỉ cần nhìn phong thái điềm tĩnh, ung dung của ông, người ta cũng biết đó là một bậc trí giả đã hiểu rõ điều gì thực sự quan trọng trong đời. Một lần, có người bạn cũ ghé thăm và tò mò hỏi, nghe nói ông làm ăn mười mấy năm, hẳn tích lũy được nhiều vàng bạc lắm. Hạo Phong chỉ cười nhẹ nhàng, ta giữ được không nhiều, nhưng vừa đủ cho lòng ta yên. Người bạn ngạc nhiên hỏi lại, sao lại vừa đủ? Đã là người đi buôn thì phải gom góp cho thật nhiều chứ. Ông chậm rãi đáp lời, giữ nhiều mà tâm bất an thì đâu phải là giữ. Giữ ít mà lòng vững vàng thì đó mới thực là của mình. Năm ấy, một trận thiên tai bão lớn quét qua vùng Giang Bắc. Biết bao nhà buôn lụa trong vùng sụp đổ, phá sản. Chỉ vì mải miết chạy theo lợi nhuận, ôm hàng quá đà. Duy chỉ có Hạo Phong là vẫn đứng vững vàng. Bởi ông không tích nhiều nhưng tích đúng. Không giữ nhiều nhưng giữ chắc. Khi giông bão qua đi, mọi thứ lắng xuống. Người ta mới hiểu sự bình an mà ông nắm giữ, còn giá trị hơn cả vạn cuộn lụa quý trong kho. Câu chuyện ấy về sau trở thành lời nhắc nhở cho cả vùng. Giàu thực sự là khi giữ được mình, chứ không phải là cố giữ được của. Bởi vậy, trong hành trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi sâu vào một minh triết lớn. Sự giàu có không nằm ở việc bạn có bao nhiêu tiền, mà ở chỗ bạn hiểu cách bảo toàn nó ra sao. Giữ tiền không chỉ bằng đôi bàn tay, mà bằng trí tuệ. Không chỉ bằng kỷ luật gượng ép, mà bằng một nếp sống an nhiên. Sợi chỉ đỏ xuyên suốt video này là một điều vô cùng giản dị. Sự thịnh vượng bền vững luôn bắt đầu từ chính con người, chứ chưa bao giờ bắt đầu từ đồng tiền. Và khi ngộ ra được điều ấy, ta sẽ thấy một sự thật mà cổ nhân đã nhìn thấu từ ngàn năm trước. Tiền sẽ rời khỏi người không biết giữ, nhanh hơn những gì người ta tưởng tượng. Cũng từ đó, chúng ta sẽ chậm rãi mở ra nếp nghĩ đầu tiên, nơi trí tuệ giữ tiền bắt đầu được khơi dòng trong mỗi người. Quý vị thân mến, trước khi tiếp tục chương trình, nếu thấy những điều vừa rồi chạm đến một góc nhỏ trong tâm hồn, xin hãy để lại bình luận phía dưới để chúng ta cùng trò chuyện. Một lượt like, chia sẻ hay nhấn đăng ký kênh chính là cách quý vị gửi trao động lực và đồng hành cùng chúng tôi. Còn bây giờ, xin mời quý vị đến với bài học đầu tiên. Có một quy luật kỳ lạ thế này, đồng tiền vốn dĩ rất im lặng, nhưng nó lại quan sát thái độ của con người rất kỹ. Nó không bao giờ chạy tới bên người ồn ào khoe khoang, cũng chẳng thể ở lại lâu với kẻ coi nó như một món đồ chơi tiêu khiển. Nó chỉ trung thành ở lại với những ai hiểu được rằng mỗi một đồng tiền kiếm được đều là một phần xương máu, phần đời mình gửi gắm vào đó. Cổ nhân dạy, của cải không phụ người biết trọng của. Tôn trọng ở đây hoàn toàn không phải là sự tham lam, khư khư ích kỷ, mà là thấu hiểu giá trị chân thực của từng hào, từng cắc, được đánh đổi bằng mồ hôi, thời gian, sức khỏe và cả những cơ hội. Khi con người xem đồng tiền như thứ dễ đến, dễ đi, họ sẽ dễ dàng vung tay, dễ dàng thỏa hiệp và trở nên bất cần. Minh vốn là một quản lý bán hàng xuất sắc cho một tập đoàn lớn. Khoản lương thưởng cùng hoa hồng anh nhận về mỗi tháng luôn là niềm mơ ước, khát khao của bao người xung quanh. Mỗi lần nhận những cọc tiền lớn, Minh thường cười đùa với bạn bè. Tiền kiếm ra được mà không tiêu sắm mạnh tay, thì khác gì bản thân không kiếm được tiền. Thế là, cuối tuần anh ngập chìm trong quán bar, giữa tuần lại tiệc tùng ở nhà hàng sang trọng. Những món đồ dùng đắt đỏ trong nhà cứ thay mới liên tục. Chỉ cần thấy hơi chán mắt là anh sẵn sàng vứt bỏ để đổi đời. Vợ anh nhiều lần xót xa, nhỏ to khuyên anh nên tích lũy phòng khi cơ lỡ. Đời người giông bão bất chợt, đâu ai nói trước được ngày mai hả anh? Nhưng anh gạt phắt đi, lo xa làm gì cho mệt.
anh có năng lực thì lo gì thiếu cơ hội kiếm tiền. Thế nhưng, đời không như là mơ, một ngày nọ, công ty bất ngờ tái cấu trúc. Bộ phận kinh doanh của Minh bị cắt giảm nhân sự hàng loạt. Khoản trợ cấp thôi việc ít ỏi chỉ đủ duy trì cuộc sống của gia đình trong vài tháng ngắn ngủi. Ngay trong lúc khốn cùng ấy, tai họa ập đến, cha anh đột ngột nhập viện cấp cứu. Bác sĩ chỉ định cần một khoản chi phí điều trị khổng lồ và lâu dài. Minh ngồi thẫn thờ ở hành lang bệnh viện lạnh lẽo. Lật đi lật lại tờ biên lai tạm ứng viện phí đỏ chói trên tay. Trong tâm trí anh, những ký ức về các cuộc ăn chơi vô nghĩa xưa cũ dồn dập hiện về. Vợ anh bước đến, khẽ đặt tay lên vai chồng hỏi nhỏ. Trong tài khoản dự phòng khẩn cấp của mình, còn bao nhiêu hả anh? Minh lặng người đi, cổ họng nghẹn đắng, giọng khàn đặc. Anh chưa từng lập một khoản dự phòng nào cả. Dưới ánh đèn vàng heo hắt của bệnh viện, Minh lần đầu tiên nếm trải cảm giác cay đắng của việc kiếm được nhiều nhưng không giữ nổi một đồng. Những cuộc vui ồn ào, những lần quẹt thẻ không tiếc tay ngày trước, giờ đây bỗng chốc hóa thành những con số vô cảm, lạnh lùng. Mà không một hào nào trong số đó có thể giúp anh chi trả nổi một đợt truyền thuốc cho cha. Đêm sâu thẳm, Minh ngồi cô độc trên chiếc ghế đá dưới bóng cây cổ thụ nơi sân bệnh viện. Anh nhớ lại từng nụ cười ngạo nghễ của mình mỗi khi quẹt thẻ thanh toán. Nhớ cả những lần hô hào dõng dạc trước đám bạn, sống là phải chơi cho đáng mặt. Lúc đó, anh lầm tưởng mình đang sống một cuộc đời rực rỡ và hết mình. Nhưng đến giờ phút này, anh mới cay đắng nhận ra mình chỉ đang sống hết tiền. Trong đầu anh dấy lên một câu hỏi nhức nhối tự vấn. Liệu mình đã bao giờ thực sự tôn trọng mồ hôi nước mắt của chính mình chưa? Hay chỉ coi nó như một tấm vé thông hành để đổi lấy sự tung hô của đám đông? Sự tự ái, nỗi hối hận và lòng lo sợ đan xen xoáy sâu vào lòng tự trọng, khiến anh đau đớn đến tột cùng. Sau những ngày chạy vạy ngược xuôi lo viện phí cho cha, Minh thấu hiểu sâu sắc rằng tài chính chưa bao giờ là một trò chơi may rủi, mà nó là tấm gương phản chiếu chính xác nếp nghĩ, nhân sinh quan của một con người. Đồng tiền thực ra đã nhiều lần cảnh báo anh bằng những tháng, ngày rỗng túi cuối tháng. Nhưng anh đã lựa chọn nhắm mắt làm ngơ trước tất cả. Chỉ đến khi biến cố ập xuống đầu, anh mới bừng tỉnh. Không tôn trọng đồng tiền cũng đồng nghĩa với việc chà đạp lên chính thời gian và sức lao động của bản thân. Kể từ biến cố ấy, hai chữ giữ tiền trong tâm thức của anh đã không còn mang nghĩa là sự keo kiệt, bủn xỉn, mà đó là trách nhiệm, là tấm khiên bảo vệ những người thân yêu. Trong guồng quay hối hả của xã hội ngày nay, chúng ta rất dễ bị cám dỗ bởi suy nghĩ bản thân đã làm việc quá vất vả nên hoàn toàn xứng đáng được nuông chiều bằng những món đồ đắt đỏ. Phần thưởng cho sự nỗ lực là không sai. Nhưng nếu phần thưởng ấy luôn là việc tiêu sạch những gì mình có, thì thực chất ta đang tự tay tước đi sự an toàn của chính mình trong tương lai. Tôn trọng tiền bạc không phải là sự sợ hãi không dám chi tiêu, mà là việc ý thức được mỗi quyết định tài chính ngày hôm nay đều có cái giá của nó. Không chỉ cho hiện tại, mà cho cả ngày mai. Người hiểu được điều này sẽ tự khắc bớt đi những sự phù phiếm, ngưng chạy theo những tiếng vỗ tay hời hợt của thiên hạ, và bắt đầu vun vén cho mình một sự bình yên thực sự trong tài khoản. Đồng tiền cũng giống như những hạt giống vàng gặt hái được sau mỗi mùa vụ. Nếu ta cứ vô tư rải hết ra đường, chỉ để ngắm nhìn chúng lấp lánh dưới ánh nắng chiều một chốc một lát, thì ngày mai ta sẽ chẳng còn gì để gieo trồng khi mùa vụ tới. Người khôn ngoan sẽ cất giữ hạt giống vào kho, không phải để tích trữ vô tri, mà là để chuẩn bị cho một mùa sau sinh sôi nảy nở. Nhìn lại mới thấy, tiền bạc chưa từng bỏ rơi ai. Nó chỉ âm thầm rời xa những bàn tay không biết trân quý và gìn giữ. Thế nhưng, đồng tiền không phải lúc nào cũng ra đi sau những quyết định sai lầm lớn. Phần lớn thời gian, nó âm thầm dò dỉ qua những thói quen vụn vặt. Những khoản chi tiêu nhỏ nhặt mà chúng ta luôn tặc lưỡi cho là chẳng đáng bao nhiêu. Nếu muốn hiểu vì sao túi tiền của mình cứ hao hụt một cách vô lý, có lẽ ta cần phải soi dọi thật kỹ vào những lỗ thủng li ti trong nếp sống hàng ngày. Đã bao nhiêu lần vào những ngày cuối tháng, chúng ta phải ngồi thở ngắn thở dài, bất lực không hiểu nổi tiền bạc của mình đã bay biến đi đâu mất. Lương vẫn đều đặn, thu nhập thậm chí còn tăng trưởng, nhưng số dư tài khoản vẫn mỏng manh như một tờ giấy. Nghịch lý ở chỗ, chúng ta hiếm khi mua sắm một món đồ nào quá xa xỉ, nhưng dòng tiền cứ như có chân, tự rút đi từng chút một vào những lúc ta không ngờ tới nhất. Cổ nhân có câu, thuyền lớn không sợ sóng dữ, chỉ sợ rò rỉ đáy bên trong. Trong việc quản lý tài chính cũng không ngoại lệ. Ít ai nghèo đi vì một quyết định sai lầm duy nhất, mà người ta thường khánh kiệt bởi trăm ngàn thứ chi tiêu vụn vặt tích tụ lại qua mỗi ngày. Một ly cà phê sang chảnh cho vui miệng, một món đồ linh tinh mua vì tiếc rẻ, một cú click chốt đơn chỉ vì ham cái mã giảm giá.
Tất cả đều là những vết cắt âm thầm nhưng chí mạng vào dòng tích lũy của bạn. Lan và chồng là một cặp vợ chồng trẻ năng động ở thành phố. Họ tuy chưa giàu nhưng thu nhập của cả hai cộng lại cũng thuộc diện khá giả. Đủ để nếu biết tích lũy khéo léo vài năm, họ hoàn toàn có thể sở hữu một căn hộ cho riêng mình. Thế nhưng đã 3 năm trôi qua, con số tiết kiệm vẫn dậm chân tại chỗ một cách khó hiểu. Một tối nọ, khi ngồi rà soát lại sổ sách chi tiêu, Lan chợt đề nghị. Hay là vợ chồng mình thử ngồi lọc lại thật chi tiết lịch sử giao dịch 3 tháng gần đây xem sao anh. Hai vợ chồng cùng mở ứng dụng ngân hàng điện tử lên. Một danh sách giao dịch dài dằng dặc, dày đặc hiện ra trước mắt. Người chồng cười xòa xua tay, toàn là mấy khoản lặt vặt vài chục nghìn, có gì đâu mà phải lo. Nhưng Lan vẫn kiên nhẫn lấy giấy bút, bắt đầu phân loại và cộng dồn từng khoản một. Này là tiền gọi đồ ăn ngoài, tiền phí giao hàng cho những ly nước uống. Này là tiền mua đồ gia dụng giảm giá mua về bỏ xó, tiền gia hạn các gói xem phim trực tuyến không dùng tới. Tiền đăng ký app nghe nhạc, tiền taxi cho những quãng đường ngắn ngủi hoàn toàn có thể đi bộ. Để rồi khi con số tổng cộng của những khoản nhỏ ấy được hiện ra, cả hai vợ chồng đều lặng người, câm nín. Anh nhìn đi, tháng này chúng ta đã tiêu bay mất gần nửa tháng lương. Chỉ cho những thứ chi tiêu vô thưởng vô phạt mà giờ không nhớ nổi tên, Lan thở dài bất lực. Người chồng chống tay lên trán đầy suy tư. Anh cứ nghĩ vợ chồng mình sống rất chừng mực, không hoang phí. Hóa ra, con thuyền của chúng ta đã bị thủng ở những nơi mình ít đề phòng nhất. Tối hôm đó, căn phòng chìm vào một khoảng lặng dài trước khi hai vợ chồng đưa ra quyết định. Kể từ tháng sau, mỗi người sẽ phải tự tay ghi chép lại từng đồng chi dùng. Không phải để thắt lưng buộc bụng một cách khắc khổ, mà là để nhìn rõ những lỗ giò của bản thân. Vài ngày sau, khi dọn dẹp lại tủ quần áo, Lan bỗng giật mình nhận ra. Có những chiếc váy lộng lẫy mua từ lâu vẫn còn nguyên mác treo chưa một lần mặc. Và vô số những món đồ dùng tiện ích, mua theo phong trào đang nằm im lìm, phủ bụi trong góc tối. Một cảm giác tự trách, hổ thẹn dâng lên nghẹn đắng trong lòng cô. Cô tự trách mình, ta luôn bao biện rằng không có đủ tiền để gửi về phụng dưỡng cha mẹ nhiều hơn. Nhưng lại sẵn sàng vung tay cho những món đồ thừa thãi nằm vô tri ở đây. Ta luôn lo lắng không dành dụm được khoản học tập tốt nhất cho con sau này. Nhưng lại vô cùng hào phóng cho những thú vui mua sắm chớp nhoáng. Sự mâu thuẫn đầy trớ trêu ấy khiến gương mặt cô nóng bừng lên vì xấu hổ, dù trong phòng chỉ có một mình cô đơn độc. Từ giây phút tỉnh ngộ đó, Lan không còn than thân trách phận tại sao tiền bạc không ở lại với mình. Mà cô tự hỏi bản thân trước mỗi lần chi tiêu, đồng tiền này ra đi sẽ mang lại giá trị thực sự gì. Cô hiểu sâu sắc rằng thu nhập có tăng lên gấp 5, gấp 10 lần đi chăng nữa, mà những lỗ thủng li ti kia không được vá lại kịp thời, thì con thuyền tài chính của gia đình cô cũng sẽ mãi chỉ quay vòng quanh vũng nước đục. Chấp nhận đối diện trực tiếp với những khoản chi tiêu vụn vặt, Lan bắt đầu khâu lại từng đường chỉ rách trên chiếc túi tiền của mình. Thực ra để bảo toàn tài chính trong cuộc sống này, chúng ta không cần đến những phương pháp đao to búa lớn. Mọi thứ đều bắt đầu từ những hành động cực kỳ đơn giản. Hãy thử theo dõi sát sao chi tiêu của mình trong vòng 1 tháng. Khoanh tròn những khoản chi mà bạn thậm chí không nhớ nổi mình đã dùng để làm gì. Và thiết lập một hạn mức nghiêm ngặt cho chúng. Có người chọn cho mình một ngày trong tuần tuyệt đối không tiêu tiền cho những việc ngoài kế hoạch. Có người áp dụng quy tắc trước mọi món đồ không thiết yếu. Họ buộc bản thân phải chờ đợi đúng 48 giờ để đưa ra quyết định cuối cùng. Những quy tắc tự thân ấy hoàn toàn không phải để bóp nghẹt cuộc sống của bạn, mà là để nhắc nhở chúng ta rằng mỗi một đồng tiền rời khỏi túi hôm nay đồng nghĩa với việc bạn đang tự bớt đi một phần quyền lựa chọn cho tương lai của ngày mai. Hãy hình dung tài chính của bạn như một chiếc chum nước cổ. Nếu chúng ta cứ mải miết múc nước đổ vào với hy vọng chum sẽ đầy, nhưng lại ngó lơ những vết nứt nhỏ đang rỉ nước dưới đáy, thì mọi nỗ lực xách nước cũng chỉ là dã tràng xe cát, công cốc mà thôi. Việc vá lại đáy chum đôi khi còn quan trọng và cấp bách hơn nhiều so với việc vội vã lao ra ngoài kia xách thêm những xô nước mới. Chỉ khi nhận diện được những lỗ rò rỉ nhỏ ấy, ta mới chợt giật mình nhận ra rất nhiều quyết định tài chính trong đời không hề đến từ lý trí sáng suốt, mà lại xuất phát từ những khoảnh khắc cảm xúc bốc đồng chiếm lấy tâm trí. Đa số mọi người vẫn lầm tưởng mình đang tự thưởng cho bản thân. Nhưng thực chất, họ đang phải trả một cái giá quá đắt cho những phút giây lòng mình bị kéo đi. Để tiền bạc trung thành ở lại bên mình lâu hơn, đã đến lúc chúng ta cần phải nhìn thẳng vào sợi dây liên kết vô hình giữa những biến động cảm xúc và những lần vội vã rút hầu bao. Tại một cửa hàng công nghệ lung linh, sang trọng bậc nhất, Quang đứng thẫn thờ trước chiếc điện thoại thông minh vừa mới ra mắt, màn hình hiển thị sắc nét, kiêu sa. Chiếc điện thoại hiện tại anh đang dùng vẫn chạy cực kỳ mượt mà, không một lỗi nhỏ. Nhưng bạn bè,
Đồng nghiệp xung quanh anh hầu như đều đã nâng cấp lên dòng sản phẩm thời thượng này. Người nhân viên bán hàng nở nụ cười khéo léo, xót mật vào tai. Anh ơi, với chương trình này, mỗi tháng anh chỉ cần trả góp một khoản cực kỳ nhỏ. Chẳng đáng là bao so với mức thu nhập khủng của anh đâu ạ. Quang nhìn chiếc điện thoại lấp lánh trên bàn trải nghiệm, rồi khẽ liếc nhìn ánh mắt đầy mong chờ của người tư vấn đối diện. Trong đầu anh lúc này chỉ lặp đi lặp lại một suy nghĩ duy nhất. Mình là đàn ông, cũng phải dùng đồ đẳng cấp để bằng bạn bằng bè chứ, chỉ bằng một nét ký nhanh gọn, dứt khoát. Quang bước ra khỏi cửa hàng với chiếc hộp sang trọng trên tay, gương mặt dạng người vẻ kiêu hãnh. Thế nhưng, sâu trong tài khoản ngân hàng của anh từ lúc này, đã bị buộc chặt vào một sợi dây nợ kéo dài suốt những năm tháng phía trước. Cảm xúc là một phần bản năng tự nhiên của con người. Nhưng khi chúng ta để cảm xúc đứng ra làm chủ chiếc ví, thì cái giá phải trả sẽ kéo dài hơn rất nhiều so với khoảnh khắc thỏa mãn nhất thời ban đầu. Cổ nhân thấu hiểu sâu sắc nhược điểm này của con người nên đã dằn dạy. Lúc nóng giận không đưa ra quyết định, lúc quá vui mừng không vội hứa hẹn. Thế nhưng con người thời nay lại làm ngược lại, vui là quẹt thẻ vô tội vạ, buồn là lao vào mua sắm để giải sầu. Sự giàu có chân chính không đòi hỏi bạn phải trở thành một kẻ vô cảm, lạnh lùng, mà là biết cách đặt cảm xúc đúng nơi, đúng chỗ. Để những rung động nhất thời không phá vỡ đi nền móng tài chính mà bạn đã dày công gây dựng. Những ngày đầu sở hữu chiếc điện thoại mới, Quang cảm thấy bản thân như được nâng lên một tầm cao mới trong mắt đồng nghiệp. Anh hào hứng chụp hình, đăng tải lên mạng xã hội để khoe khoang. Những lượt tương tác tăng vọt, những lời khen ngợi đẳng cấp, chịu chơi dồn dập gửi về. Nhưng rồi, chỉ sau vỏn vẹn vài tháng ngắn ngủi, cảm giác mới mẻ, phấn khích ban đầu cũng nhanh chóng phai nhạt đi như một lẽ tự nhiên. Trong khi khoản nợ trả góp vẫn đều đặn, lạnh lùng gõ cửa đòi nợ mỗi khi kỳ lương vừa tới. Giữa lúc ấy, mẹ anh từ dưới quê gọi điện lên với giọng run run. Cơn đau xương khớp kinh niên của bà lại tái phát dữ dội, cần phải lên thành phố để thăm khám ở bệnh viện lớn. Quang bàng hoàng mở ứng dụng ngân hàng để kiểm tra số dư. Sau khi khấu trừ tiền trả góp điện thoại, tiền thuê nhà và các chi phí sinh hoạt tối thiểu, con số còn lại ít ỏi đến tội nghiệp, không đủ để anh đưa mẹ đến một phòng khám có chất lượng tốt nhất. Đêm hôm đó, Quang nằm gác tay lên trán, trằn trọc xoay mình mãi mà không thể chợp mắt. Quang nhớ về khoảnh khắc mình đứng trong không gian lộng lẫy của cửa hàng công nghệ ngày trước. Nhớ cả ánh mắt hân hoan, đắc ý của bản thân khi đặt bút ký vào tờ giấy nợ trả góp. Trong bữa cơm đạm bạc ở quê nhà sau đó, mẹ anh khẽ xoa đầu con trai, cười dịu dàng. Con đừng lo lắng quá cho mẹ khám ở trạm xá quê cũng được mà. Chỉ cần con đi làm trên thành phố không quá vất vả là mẹ an lòng rồi. Quang chỉ biết cúi đầu cười gượng, nhưng lồng ngực anh nghẹn thắt lại vì cay đắng. Anh chợt nhận ra mình thật yếu ớt, không đủ vững chãi để làm chỗ dựa cho những người thân yêu nhất. Không phải vì anh lười biếng hay không kiếm được tiền, mà bởi vì anh đã dại dột để cho những cảm xúc phù phiếm cầm cương chiếc ví vào những lúc không nên. Một tối nọ, khi chiếc điện thoại đắt tiền lại rung lên thông báo tự động trừ tiền nợ tháng mới, Quang ngồi thẫn thờ giữa không gian im ắng, lạnh lẽo của căn phòng trọ. Anh lướt xem lại những bức ảnh khoe khoang ngày đầu mua máy. Những dòng trạng thái hào nhoáng ngày ấy giờ đã trôi tuột vào quên lãng từ lâu. Thứ duy nhất còn tồn tại chân thực lúc này chính là con số nợ nần rượt đuổi anh mỗi tháng. Anh tự vấn bản thân, rốt cuộc mình đã đánh đổi điều gì? Một chút sĩ diện hảo, một vài giây phút hư vinh ngắn ngủi với người đời. Để giờ đây phải thắt lưng buộc bụng, đong đếm từng đồng trước khi lo thuốc thang cho mẹ. Cảm giác hối hận không ồn ào gào thét. Nhưng nó nặng trĩu tựa như một tảng đá đè nặng xuống tận cùng đáy lòng anh. Kể từ bài học đắt giá đó, Quang quyết định thay đổi một nguyên tắc cốt lõi. Đối với bất kỳ khoản chi tiêu lớn nào, anh tuyệt đối không đưa ra quyết định ngay lập tức. Vào những lúc cảm xúc trong lòng đang dâng cao, dù là vui sướng hay buồn bã, anh đặt ra cho mình một kỷ luật thép. Mọi thứ muốn mua phải để sau 3 ngày, nếu sau 3 ngày vẫn thấy thực sự cần thiết thì mới chi tiền. Kỳ lạ thay, rất nhiều món đồ tưởng chừng như bắt buộc phải có, cứ thế tự động trôi đi trong im lặng. Anh ngộ ra rằng, phần lớn những lần tiêu tiền trước đây của mình không phải là vì nhu cầu thực tế, mà chỉ là để lấp liếm đi một cảm giác trống trải, thiếu thốn nào đó trong tâm hồn. Một khi đã hiểu rõ căn nguyên, anh bắt đầu học cách quản trị chính mình trước khi quản trị tiền bạc. Bản thân tôi cũng bắt đầu quan sát kỹ lưỡng hơn những khoảnh khắc mình muốn mở ví. Mỗi khi định thanh toán cho một món đồ, tôi luôn tự chất vấn bản thân. Mình đang mua thứ này để phục vụ cho cuộc sống thực của mình, hay chỉ đang mua một bức bình phong để tô vẽ hình ảnh bản thân trong mắt người khác? Có những đêm, tôi lặng lẽ xóa toàn bộ đơn hàng trong giỏ rồi tắt máy đi ngủ. Cảm giác hụt hẫng ban đầu chỉ thoáng qua trong tích tắc.
Nhưng ngay sau đó là một sự nhẹ nhõm, tự do đến kỳ lạ bao bọc lấy tâm trí. Tôi biết rằng mình vừa bảo vệ thành công một phần sự tự do và chủ động của ngày mai. Dần dần, điều thay đổi không chỉ là những con số tăng lên trong tài khoản tiết kiệm, mà chính là nhân sinh quan, cách tôi nhìn nhận về giá trị của tiền bạc và bản thân cũng trở nên vững chãi hơn xưa. Cảm xúc của con người cũng giống như những cơn sóng dữ dội ngoài khơi xa. Có lúc nó êm ả, dịu êm, nhưng cũng có lúc nổi giông bão cuồng nộ. Con thuyền tài chính của cuộc đời bạn tuyệt đối không thể giao phó tay lái cho những cơn gió cảm tính ấy, mà phải được dẫn dắt bởi một người thuyền trưởng tỉnh táo, biết nhìn hướng gió, biết căng buồm, biết kiên nhẫn chờ đợi giông bão đi qua mới tiếp tục dong buồm ra khơi. Nếu để mặc cho cảm xúc dẫn đường, con thuyền ấy sớm muộn cũng sẽ tan xác nơi gành đá ngay cả trong một ngày trời quang mây tạnh. Chỉ khi nhìn thấu được sức mạnh tàn phá của cảm xúc đối với sự tỉnh táo, chúng ta mới hiểu vì sao những người khôn ngoan luôn thiết lập cho mình những nguyên tắc nhỏ nhưng nghiêm ngặt để làm tấm khiên bảo vệ bản thân trước những cám dỗ nhất thời. Tuy nhiên, nếu chỉ dừng lại ở việc kiểm soát cảm xúc thì vẫn là chưa đủ. Bởi dưới tầng sâu của tâm thức còn có một gốc rễ lớn hơn, đó là cách chúng ta định nghĩa về sự đủ đầy. Và việc phân định ranh giới rạch ròi giữa nhu cầu thực tế với lòng tham muốn không đáy của con người. Chính tại ranh giới mong manh ấy, biết bao nhiêu người đã vô tình xua đuổi tiền bạc ra đi, trong khi vẫn lầm tưởng rằng mình đang trên hành trình đi tìm kiếm hạnh phúc đích thực. Trong guồng quay của xã hội tiêu dùng hiện đại, con người thường tự xoa dịu, vỗ về bản thân bằng một cảm giác gọi là sự đủ đầy giả tạo. Nó giống như một kẻ đang khát cháy cổ giữa sa mạc, may mắn uống được vài giọt nước mưa đọng trên kẽ lá. Cảm giác mát lành tê đầu lưỡi thật đấy, nhưng chẳng thể giải quyết được cơn khát cháy bỏng dài lâu. Cái cảm giác đủ ấy chỉ mang lại vị ngọt ngào nơi đầu lưỡi lúc ban đầu, nhưng lại vắt kiệt tương lai của bạn. Cổ nhân chiêm nghiệm cuộc đời sâu sắc nên đã đúc kết: thứ gì dễ khiến cho lòng ta say, chính là thứ sẽ khiến cho ta nghèo. Lời dạy ấy không đơn thuần chỉ nói về chén rượu, mà là nói về những ham muốn vô hạn của con người. Trong thời đại ngày nay, sự đủ đầy giả tạo thường được ngụy trang khéo léo dưới những món đồ tiện ích, những trải nghiệm mua sắm nhanh chóng và những niềm vui ngắn hạn được giăng bẫy khắp nơi qua quảng cáo. Người ta thi nhau tiêu xài để chứng minh bản thân không hề thua kém bất kỳ ai, nhưng lại không hề nhận ra mình đang âm thầm cắt xén đi tương lai để bù đắp cho sự trống rỗng của hiện tại. Tuấn, một kỹ sư công nghệ thông tin trẻ tuổi, từng vô cùng tự hào rằng mình có một cuộc sống không thiếu thứ gì. Hàng tháng, anh đều tự thưởng cho mình những bữa ăn tại nhà hàng 5 sao, những thiết bị công nghệ mới nhất và những chuyến đi nghỉ dưỡng đắt đỏ vào mỗi dịp cuối tuần để xả stress. Bạn bè nhìn vào ai cũng trầm trồ ghen tị, cuộc sống của ông như thế là viên mãn, đủ đầy rồi. Tuấn mỉm cười đón nhận những lời khen, nhưng sâu thẳm trong lòng anh luôn tồn tại một khoảng trống mơ hồ. Bởi mỗi khi những cuộc vui qua đi, sau vài giây phút phấn khích ngắn ngủi, anh lại rơi vào cảm giác trống rỗng tột cùng. Một tối nọ, anh ghé thăm nhà người anh họ của mình, một người có lối sống vô cùng tối giản, mộc mạc, nhưng lại tự tay mua được một căn nhà riêng khang trang từ năm 30 tuổi. Ngồi bên mâm cơm ấm cúng, giản dị, Tuấn không kìm được lòng liền hỏi thật lòng: anh sống tối giản như thế này, liệu có bao giờ cảm thấy tẻ nhạt hay thiếu thốn điều gì không? Người anh họ khẽ cười hiền hậu, vỗ vai Tuấn đầy thấu hiểu. Cái thiếu thốn thực sự gây khổ đau cho con người không phải là thiếu thốn đồ đạc, vật chất, mà là việc thiếu đi một nền tảng vững chãi dưới chân mình. Khi đã xây dựng được một nền móng vững vàng rồi, thì dù sống tối giản, lòng vẫn thấy an nhiên, tự tại. Tuấn nghe xong lặng người đi, cúi đầu khẽ thở dài. Em cứ liên tục chi tiêu để mong tìm thấy cảm giác đủ đầy, nhưng càng tiêu xài, em lại càng thấy lòng mình trống trải. Người anh họ đặt chén trà xuống bàn, chậm rãi nhìn thẳng vào mắt Tuấn. Bởi vì những món đồ em mua chưa bao giờ có thể lấp đầy được khoảng trống thực sự trong tâm hồn em. Cái khoảng trống ấy, thực chất nằm ở cách em hiểu về định nghĩa của chữ đủ. Đêm hôm đó trở về nhà, Tuấn lặng lẽ đứng quan sát khắp căn phòng của mình. Những chồng sách mua về chưa từng lật mở, những bộ quần áo đắt tiền chưa một lần mặc, những món đồ chơi công nghệ mua theo hứng giờ nằm phủ bụi. Tất cả chúng chẳng khác nào những mảnh vá tạm bợ cho một sự đủ đầy chỉ tồn tại trong vài giờ ngắn ngủi. Một buổi sáng cuối tháng, Tuấn mở tài khoản ngân hàng của mình ra. Anh bàng hoàng nhận ra số dư tài khoản tiết kiệm của mình vẫn đứng im phăng phắc suốt 3 năm qua. Mặc dù trong khoảng thời gian đó, thu nhập của anh đã tăng lên gần gấp 2 lần. Anh sững sờ ngồi bất động trước màn hình máy tính lạnh ngắt, tự hỏi lòng. Mình vẫn luôn tự hào rằng cuộc sống của mình là đủ đầy. Thế nhưng ngay cả việc xin nghỉ một công việc quá áp lực để nghỉ ngơi, mình cũng không dám quyết định. Đến cả việc gửi về phụng dưỡng cha mẹ nhiều hơn mỗi tháng, mình cũng phải đắn đo suy nghĩ. Vậy thì cái gọi là đủ đầy bấy lâu nay, rốt cuộc là đủ cho ai đây?
Câu hỏi tự vấn ấy khiến sống mũi anh cay cay, mắt nhòe đi vì ân hận. Từ giây phút ấy, Tuấn bắt đầu ngộ ra rằng sự đủ đầy thực sự của đời người hoàn toàn không đến từ việc cố gắng sở hữu thật nhiều vật chất xung quanh, mà nó đến từ việc thấu hiểu bản thân thực sự cần bao nhiêu để có được một cuộc sống tự do và ý nghĩa. Khi anh dũng cảm cắt bỏ đi những khoản chi tiêu bốc đồng, hoang phí, Tuấn cảm nhận được một sự thay đổi kỳ diệu. Hạnh phúc của anh không hề giảm đi, mà trái lại còn tăng lên gấp bội. Nó tăng lên bởi vì mỗi một đồng tiền anh giữ lại được hôm nay đều tiếp thêm cho anh sức mạnh, sự tự tin và lòng bình an trước những biến động khó lường của cuộc đời. Sự đủ đầy giả tạo giống như việc chúng ta cố thắp một ngọn nến trước gió. Nó có thể bùng lên rực rỡ, chói lòa trong chốc lát rồi ngay lập tức vụt tắt trong đêm tối. Còn sự đủ đầy thực sự lại giống như một ngọn đèn dầu ấm áp, được bao bọc, nâng niu bằng chính bàn tay và trí tuệ của bạn qua năm tháng cuộc đời. Nó tuy giản dị nhưng bền bỉ, tỏa sáng dịu êm mà không chói mắt, ấm áp và không bao giờ tắt trước gió rông. Người thực sự hiểu và chạm tới được chữ đủ, họ sẽ tự khắc sống tối giản, bớt đi những ham muốn xa xỉ. Nhưng tâm hồn và thế giới bên trong của họ lại luôn rộng mở, thênh thang và tự do tự tại. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian lắng nghe trọn vẹn câu chuyện ngày hôm nay.